안녕하세요. 란입니다. Lan bên kia. Số 5/75 Lê Thánh Tông. Đây, tòa nhà King 1, King 2 và sau đó là đi vào Queen và Studio. Thì mỗi tòa nhà đều có Việt Nam Studio. Đây là tòa nhà nào hồ bơi đảm bảo cho sức khỏe, sẽ nghệ thuật thủ công rồi đó. Phòng King 950 một đêm, 16 triệu một tháng. Không, rất là đẹp, nghệ thuật, cửa sổ sáng. View biển Đông. View rất là đẹp. Dạ. Không phải vải nhưng phải cái vải là phải đẹp hơn. Vải này là vải thủ công luôn á. Tốt ra rồi. Phòng King Resort có 4 tắm, 16 triệu một tháng, 950 một đêm. Giống phòng lúc nãy có thêm 4 tắm.
nhỉ? Studio là hoạt động mà nó chỉ có cái view thôi. Không có view nhưng mà hôm nay rộng hơn. Có bồn tắm nữa. Ôi trời má ơi, hôm nay đẹp hơn chứ. Chỉ có thiếu view. Đúng không? Không có view thôi. Có cái khu một Bếp. Rồi hai cũng đỉnh nữa nè. Rồi sao đây họ thiết kế hay vậy trời? thì vợ họa sĩ, chồng kiến trúc sư, hai người yêu cái đệm. Phòng này là nhỏ tiền hơn một chút đấy ha. Đồng tiền cái đồng nhất Bằng tiền. Phòng này thì có cái view đó là bằng cái view bên kia rồi. Studio 16 triệu. Có bếp Nhật đô 45.000 một ký. Có bồn tắm. Màu bếp đẹp quá này. Mỗi bếp một màu khác nhau. Không? Mỗi bếp một màu khác nhau. cái nó tùy theo người ta phối hợp. Tranh ở đây là chủ nhà theo hướng tranh trừu tượng. Thì hot ở đây. Còn có phòng khuyên nữa. Phòng mình là theo dõi từ blog trước là phòng kia, còn bên này là studio, còn dãy này là phòng kia. Nhà bên này bên trái. Còn mà có thể có được 3 viên là còn là con này hướng ra cái hồ bơi. Ari. Cái phòng nghệ thuật bên kia. Ate. Đây có nghĩa là nghệ thuật. Còn này thì là hình ảnh. Cửa ra thấy Ate đây đó. Đây là tập trung lại. Bao nhiêu ấy? Studio có bếp con này, không kính để bên không có bếp. Hình như mình thích studio này nhất hay sao ấy. Vậy lại cái phòng phía bên kia cũng hướng luôn. Phòng đó Luna. Bên này sẽ là phòng triển lãm nghệ thuật và xưởng làm đồ gỗ. Có thể Tháng sau hoàn thành. tự sắp lắp tranh rồi.
tiền nhất à? Mà rẻ tiền nhất đó thì có 3 viên đó. Sao nhỉ? Vì sao? Thì ngon quá. Từng ba thôi ba. Bạn hàng có tâm. Siêu Cảnh Đông. Vi sinh đã ra hoa luôn này. Bên kia có xương rồng nở hoa rồi đó. Cái đó là mình trồng á. Hả? Mình đem về nhà mình đi trồng. Chỗ này nữa hả? Dạo này Chỗ này cũng là chị đem đến trong hả? xương rồng sâu biển có Ừ. hoa. Xương rồng khó trồng lắm nha. Hoa này, Sâu hoa sao biển, xương rồng sao biển. Thật là xương rồng người ta mua về á, xong người ta chăm cùng mấy tháng khó sống. Nhưng mà có tay trong. Góc nào cũng có hoa hết trơn. Triệu và 16 triệu. Tuyệt vời. Vừa mới vào ở sảnh thấy cái chậu hoa thiên diệu là thấy đẹp rồi. Căn này sẽ tương tự giống như hai căn phía trên ha. Là có ông khách hồi nãy cái cặp cô hôm nãy bữa phù nó là ở ngoài rồi. Sẽ có rất là an toàn nhưng mà có muối natri và gì đấy điện phân điện phân. dùng mới điện phân không bỏ mắt hết. Đến cái sảnh cũng thấy ấn tượng nữa. Cái này là nước uống dành cho khách á, nước lọc uống miễn phí luôn. Hơi lệ tâm. Vì sao là chọn con thuyền nhỉ? Nhiều con thuyền quá. Vì cái này nó có bờ biển cho nên là Anh đợi Lan đi ra ngoài này một vòng luôn nhé. Đi vào nói chuyện tiếp. Quá là đẹp, lovely. Spring Garden. Thì ở đây gần biển cho nên chủ nhà rất thích thuyền. Trước mặt Spring Garden là cánh đồng. Thì nhìn thấy làng bên kia. Số 5 Diệp 75 Lê Thánh Tông.
Vietnamese. 여러분, bây giờ bạn đang ở đâu?